Xin chào tất cả các bạn đã trở lại với kênh Kiến thức máy tính 24 giờ. Thì ở cái video này mình sẽ hướng dẫn các bạn cách cài Windows, cài bản Windows 10 trực tiếp từ ổ cứng nha các bạn. Thay vì mình cài từ USB, mình phải tạo một cái USB cài Win. Thì cái video này mình sẽ hướng dẫn các bạn tải cái file ISO từ trang chủ của Microsoft về trên ổ cứng. Mình sẽ cài trực tiếp từ ổ cứng nha, không cần dùng tới USB nha các bạn. Và nó áp dụng cho hai chuẩn luôn nha, Legacy và UEFI. Không phân biệt chuẩn UEFI hoặc là Legacy nha các bạn, chuẩn nào cài cũng được hết. Đầu tiên là các bạn vào trong trang chủ của Microsoft, bạn tải cái file ISO về nha. Tùy theo trên cái máy của các bạn có trình duyệt gì thì các bạn mở trình duyệt đó. Ví dụ như Firefox, Cốc hoặc là Google Chrome. Ở đây mình xài Cốc nè, mình mở Cốc lên nha các bạn. Thì trên thanh address bar của Cốc mình gõ vào google.com hoặc là google.com.vn. Thì ở mục tìm kiếm của Google các bạn gõ vào Create Media Tool. Đó, nó ra cái link nè, download Windows 10 Disk Image. Các bạn click vào cái link này nha. Đây là trang chủ của Microsoft để mình vào mình tải cái file cài đặt Windows 10 về nha các bạn. Đó, nó vào cái trang download Windows 10 nè, các bạn thấy nè. Bạn kéo xuống dưới nha. Các bạn thấy mục download now, click vào download now nha. Đó, nó tải cái mục Media Creation. Đó, nó tải về ở góc trái nè. Các bạn click vào mở cái chương trình nó lên nha. Getting a few things ready. Đợi nó xíu nha các bạn. Đó, nó hiện lên cái bảng Windows 10 Setup nè. Bạn chọn Accept nha. Accept chấp nhận nè. Chọn vào nút Accept. Đợi nó tí xíu nha các bạn. Đang báo lên nè, Getting a few things ready. Đợi nó tí xíu. What do you want to do? Bạn muốn làm cái gì nè? Upgrade this PC now là mình cập nhật cái bản Windows hiện tại đó. Thứ hai là tạo một cái USB cài Win hoặc là tải một cái file ISO. Ở đây mình tải file ISO về cho mình chọn ở dưới nha các bạn. Nhớ nha, chọn ở dưới nha. Tải file ISO về trên máy để mình cài Win đó, cho nên mình chọn ở dưới. Sau khi chọn ở dưới click Next. Ở đây chọn cái phiên bản, cái ngôn ngữ. Nếu các bạn muốn thay đổi thì các bạn click vào dấu check nè. Đó, nó có dấu check nè. Bỏ dấu check thì trên đây mình thay đổi được nè. Còn nó check thì nó mặc định. Nó mặc định nó tối hết nè, không có chỉnh được nha các bạn. Đó, phiên bản 64 bit hoặc là 32 bit hoặc là cả hai. Ở đây mình tải 64 bit nha, cho nên mình chọn 64 bit nè. Bản Windows 10 mặc định nè. Và ngôn ngữ đó là English, tiếng Anh á. Sau khi chọn xong thì các bạn click Next. Tạo một cái USB flash drive. Ở đây mình không có tạo USB cài Win mà mình cài trực tiếp từ ổ cứng, cho nên mình tải cái file ISO về nha các bạn. File ISO đây. Check vào cái ISO file. Next. Đó, sau đó mình chỉ cái đường dẫn cái ổ đĩa để lưu cái file ISO này nè. Thì bây giờ mình sẽ vào trong My Computer, mình kiểm tra coi cái máy mình hiện tại có mấy ổ đĩa nha các bạn. Đây, Disk PC My Computer đây. Mở lên. Đó. Trường hợp mình có nhiều ổ đĩa thì nó sẽ hiện ra nhiều ổ đĩa. Mình chọn cái ổ đĩa nào mình cần lưu trừ cái ổ C cài Win nha các bạn. Ổ C cài Win mình không có lưu trên ổ C nha. Tí xíu mình cài Win nó format là sẽ mất cái tất cả những cái file trên ổ C cho nên mình không có lưu cái suột trên ổ C nha. Mình lưu cái suột trên ổ đĩa khác nha các bạn. Đó. Trường hợp này các bạn có C, D, E, F, R nè. Các
các bạn lưu trên những cái ổ khác, không lưu trên ổ C nha. Trong trường hợp máy của các bạn có một ổ C duy nhất, thí dụ như mình có một cái ổ C duy nhất là 100 SSD 120GB nè, ổ cứng mình 120GB nè, một ổ duy nhất, thì bây giờ mình sẽ cắt cái ổ này ra làm hai, mình tạo một cái ổ D nữa nha các bạn, để mình chứa cái file ISO nha. Thì để cắt cái ổ C này ra, tại nó có một ổ mình không có lưu, mình không có tải về mình lưu lên được, mình phải tạo thêm một cái ổ nữa. Thì để cắt cái ổ C này ra làm hai á, mình sẽ hướng dẫn các bạn luôn ở phần này nha. Đó, các bạn click phải vào My Computer hoặc là Disk PC nè, click phải vào, chọn Manage này, dòng thứ hai nè. Đó, các bạn thấy bên trái có cái mục Disk Management nè, click vào, click trái vào. Đó, nó hiện ra cái ổ đĩa của mình nè, ổ SSD 120GB. Giờ mình muốn cắt cái ổ này ra làm hai á, để có một cái phân vùng để mình chứa cái file tải về á. Click phải vào nha, chọn Sync Volume nha các bạn, Sync nè, Sync Volume. Sau khi các bạn bấm vào Sync Volume á, các bạn chọn cái dung lượng trống nha, mình cho khoảng 50GB thôi nha. 120GB thì mình đánh thằng này số 5 đi, 50GB đi. Đó, sau khi đánh cái dung lượng vào á, bạn bấm vào Sync nha. Đó, nó tạo 50GB nè, 49,06GB là 50GB đó hồi nãy mình tạo đó. Phần này là trống nha các bạn, phần này là chưa có định dạng nè. Click phải vào, chọn New Symbol Volume. Đó, Next luôn, Next tiếp. Ổ đĩa nè, ổ đĩa mình có thể chọn D, E, F, R, mặc định nó là D để D nha các bạn. Next. Đó, đặt tên là data đi, dữ liệu data gì tùy các bạn. Data. Next. Finish. Nó đang format định dạng, nó tạo ra một cái ổ đĩa D. Nhớ nha, trường hợp mình có một ổ duy nhất thôi, mình vào trong đây mình cắt nó ra thêm một ổ nữa, thì cái ổ này để mình khi mình tải cái file ISO về đó mình lưu nha các bạn. Tuyệt đối không có lưu trên ổ C nha. Ổ C tí xíu các bạn cài Win nó format là nó mất luôn cái suột, không có cái suột để cài đó. Cho nên mình lưu ổ D, ổ E, ổ F, ổ R tùy mình, trừ ổ C ra nha. Đó, sau khi mình xin volume á, thì nó sẽ, mình vào trong My Computer nó sinh ra một cái ổ D nè. Thì bây giờ mình tải cái file ISO về mình lưu ổ D này nha các bạn. Còn ổ C này lát mình cài Win format nó mất hết nè. Nhớ nha. Mình trở lại cái phần mà lúc nãy mình bấm tải về á, nó là file ISO nè. Đó, chọn cái thư mục để lưu vào. Mình chọn vào cái ổ D mình mới tạo nha các bạn. Đó, nó là Windows nè. Save. Getting Field Tin Ready. Bắt đầu nó tải về, nó download cái file ISO đó về ổ D nha các bạn. Chờ nó tí xíu nha. Tiến trình này nó chạy tới 100% nè. Nhớ nha các bạn, trường hợp mà trên máy mình có nhiều ổ đĩa thì mình chọn ổ đĩa trừ cái ổ C, ổ khác để mình lưu cái file tải về nha. Trường hợp mà máy mình có một ổ duy nhất á, thì mình vào trong cái phần Disk Management á, mình xin volume, mình tạo ra một cái phân vùng để mình lưu cái file tải về nha. Các bạn không có lưu trên ổ đĩa C nha. Các bạn lưu cái file tải về trên ổ đĩa C tí xíu mình cài Win á, mình định dạng, mình format nó mất đi cái tất cả những cái file trên ổ C á. Cho nên nó không tìm thấy được cái suột cài, lúc đó là nó sẽ báo lỗi nha các bạn. Phần này mình hướng dẫn khá là chi tiết nên các bạn cố gắng chú ý theo dõi kỹ nha các bạn. Thông thường thì cài Win 10 thì mình sẽ tạo một cái USB để cài. Thì có hai chuẩn để cài, chuẩn UEFI và chuẩn Legacy. Thì ở phần này cài trực tiếp từ ổ cứng, mình sẽ hướng dẫn các bạn
cài, không cần phải dùng tới USB và không cần quan tâm tới nó là chuẩn UEFI hay là Legacy. Chủ yếu tí xíu vào trong cái phần cài đặt á, các bạn chú ý là cái ổ đĩa C là cái ổ nào và mình chọn chính xác cái ổ đĩa để cài Win nha. Ở cái phần download này nó tương đối nó hơi lâu nha các bạn, nó mất khoảng 15 đến 20 phút á, tùy theo cấu hình máy nha. Đây mình sẽ cắt nhanh cái phần này nha các bạn. Đó, nó tải xong rồi nha các bạn, nó báo finish nè. Cái đường dẫn là D siệt windows.iso nè, tải về rồi nha các bạn. Bấm finish. Giờ mình sẽ vào trong My Computer á, mình vào trong ổ D mình kiểm tra coi cái file đó đã tải về hay chưa nha các bạn. Mở Disk PC My Computer nè. Đây, mở ổ D lên. Đó, cái file mình tải về là file .iso nha. File ISO nha các bạn, nó là 4,28 GB. Thì để giải nén cái file này các bạn phải có trong máy các bạn phải có WinRAR nha, các bạn tải WinRAR về nha các bạn. Bạn cũng mở cốc lên nè. Các bạn vào google.com. Trong máy có sẵn WinRAR thì các bạn giải nén, còn máy không có WinRAR bạn tải WinRAR về nha. Đó, vào google.com hoặc là google.com.vn nha. Bạn gõ vào WinRAR nha các bạn. Đó, tải WinRAR, download. Đó, nó tải về bên góc trái nè. Bạn tải WinRAR về, các bạn cài đặt vào trong cái PC nha. Ok. Đó, mình đã cài cái WinRAR vào trong cái PC rồi nha các bạn. Khi mình tải cái WinRAR về á, mình click phải vào trong cái tập tin windows.iso nè, mình giải nén nó ra nha. Đó, các bạn click phải vào. Các bạn chọn Extract to Windows. Đó, nó tiến hành nó giải nén cái file mình mới tải về ra nha các bạn. Thì mình mở cái thư mục Windows này ra, nó chứa những cái file cài đặt Windows 10 trong cái thư mục Windows nha các bạn. Bạn chú ý cái file setup.exe nè, file application nè. Tí xíu mình chạy cái file này để mình cài đặt Win nha. Thì đây mình không có cài trực tiếp trên Windows nha các bạn. Khi các bạn cài trực tiếp trên Windows á thì nó sẽ không có dọn dẹp sạch những cái file cũ nha. Nó cài đè lên và nó tạo ra một cái thư mục Windows.au là nó giữ lại những cái file trước á. Bản Win mình nó không có được sạch nha các bạn. Cho nên mình hướng dẫn các bạn cách khởi động vào trong chế độ MS-DOS để chạy cái file setup.exe này nha các bạn. Khi đó nó sẽ có một cái option cho mình format ổ C, format sạch sẽ để mình cài bản Win hoàn toàn mới, không có rác bản Win sạch nha các bạn. Chú ý nha, mình sẽ vào trong chế độ MS-DOS để mình cài cái bản Win này nha. Mình không có chạy trực tiếp ở ngoài Windows nha các bạn. Ok. Giờ mình sẽ hướng dẫn các bạn vào trong chế độ MS-DOS nha. Các bạn khởi động lại máy. Đầu tiên các bạn khởi động lại máy nha. Nhớ nha các bạn, đây là Windows 10 nha các bạn. Mình chỉ cách các bạn vào trong MS-DOS để sử dụng MS-DOS cài Win nha. Đó, đầu tiên là mình khởi động lại máy. Các bạn chú ý làm theo trình tự hướng dẫn của mình nha. Đó, khi khởi động lại máy á, bắt đầu nó khởi động lại, các bạn thấy nó hiện lên cái chữ cái dòng xoay bắt đầu vào Win á. Các bạn nhấn cái nút nguồn nha. Nhấn nút nguồn giữ khoảng 5 giây á, nó tắt ngang đột ngột nha các bạn. Đó. Sau đó mình mở cái máy lên, khởi động máy trở lại. Và nó vào trong bắt đầu khởi động vào Win á, các bạn nhấn vào giữ cái nút nguồn nha, cho nó tắt đột ngột lần thứ hai nha. Tiếp theo mình mở lên lần thứ ba. Đó, khi nó xoay nó chuẩn bị vào trong Windows á, các bạn nhấn cái nút giữ vài giây, khoảng 5 giây á, cho nó tắt đột ngột lần thứ ba nha. Bạn làm 3 lần như vậy nha các bạn.
Đó, khi mình làm 3 lần như vậy á, nó sẽ hiện lên cái màn hình repair. Nó hiện lên cái cửa sổ repair nha các bạn. Đó, bạn thấy không? Bắt please wait, xin chờ á, nó sẽ vào trong cái cửa sổ repair. Mục đích của mình là ra cái cửa sổ repair nha các bạn. Đó, recovery. Mục đích của mình ra cửa sổ này nha. See advanced repair option. Đó, click vào cái chức năng đó nha. Mục đích mình là tắt độc ngột 3 lần để ra cái cửa sổ recovery này nè. Để mình vào, mình chạy cái chế độ MS-DOS nha các bạn. Đó. Đối với laptop cũng vậy nha. Lúc nãy là máy bàn, còn đây là cái laptop nè. Các bạn cũng mở máy lên. Rồi khi nó khởi động vào, chuẩn bị khởi động vào Windows á, các bạn nhấn cái nút, các bạn nút nguồn trên cái laptop á, đè giữ 5 giây. Tự động nó sẽ tắt ngang đột ngột. Các bạn làm 3 lần như vậy á, nó sẽ vào trong cái cửa sổ recovery giống như cái máy bàn lúc nãy nha. Nhớ nha các bạn. Mở vào gần cái cửa sổ Windows đó, các bạn nhấn đè giữ 5 giây, tắt đột ngột. Tắt đột ngột gây ra sự cố tắt đột ngột. Sau đó các bạn mở lại, làm 3 lần như vậy, nó sẽ vào trong cái cửa sổ recovery. Mục đích của mình là ra cái cửa sổ recovery nha các bạn. Đó, mình thí dụ cho các bạn 2 trường hợp là máy bàn và laptop. 2 trường hợp này như nhau nha. Khởi động lên, chuẩn bị vào trong Windows, nhấn cái nút nguồn, giữ khoảng 5 giây, đè luôn nha các bạn. Là nó tự động nó tắt đột ngột. Mình mở máy lên, làm 3 lần như vậy, nó sẽ ra cái cửa sổ repair, recovery á. Đó, mục đích của mình ra cái cửa sổ recovery để mình vào trong cái chương trình MS-DOS, mình chạy cái file setup của Windows nha các bạn. Đó, bạn thấy ở cái laptop này nó hiện lên cửa sổ recovery giống như cái máy bàn lúc nãy rồi đó. Mình hướng dẫn các bạn 2 phần nha, máy bàn và laptop luôn nha các bạn. Đó, chủ yếu là ra cửa sổ này. Đó, thì xong cái phần laptop này mình quay trở lại cái máy bàn nha các bạn. Đó, bây giờ mình quay lại cái máy bàn, cái màn hình nó rộng, mình dễ hướng dẫn hơn nha. Bạn vào cái mục troubleshoot, cái thứ hai đó. Đó. Tiếp tục vào Advanced Option nha các bạn. Advanced Option. Đó, các bạn thấy có nhiều cái chức năng á, các bạn chú ý cái chức năng thứ 3, Command Room. C2 chấm xịt á, Command Room nha các bạn. Command Room là cái cửa sổ MS-DOS. Tí xíu mình dùng lệnh để mình chạy cái file setup nha. Đó, kêu mình chọn cái user để bắt đầu vào trong cái Command Room á. User mặc định của mình là PC nha các bạn. Hiện lên cái user của mình tên là PC đó. Rồi password không có nha, password không có. Đó, nó hiện ra cửa sổ màu đen. Cửa sổ màu đen là Command Room đó nha các bạn. Nó là MS-DOS đó. Cửa sổ này mình đánh lệnh nha các bạn. Mục đích mình ra cửa sổ này để mình cài Win nha. Cái thư mục hiện hành của nó đang là Windows System 32. Đó, bây giờ mình sẽ về ổ D nha. Mình đánh D 2 chấm Enter cái là nó về cái thư mục hiện hành là cái ổ đĩa hiện hành là ổ D nha các bạn. Lúc nãy mình lưu cái file Windows á, mình tải về mình lưu trên ổ D đó. Giờ mình dùng cái lệnh dia Enter, đánh dia Enter để mình coi trong ổ D nó có những cái thư mục nào trong ổ D nha các bạn. Đó, khi mình đánh cái lệnh dia á thì toàn bộ những cái thư mục trong ổ D nó lít ra nè. Đó, các bạn thấy có cái thư mục là Windows á, lúc nãy mình tải về á, mình lưu trong ổ D nè, trong cái thư mục Windows nè. Bạn thấy không? Giờ mình sẽ đánh tiếp cái lệnh nha. Đó, mình sẽ cho cái thư mục Windows này nó là thư mục hiện hành. Đó, cho nên mình đánh tiếp cái lệnh là đó, các bạn đánh tiếp cái lệnh CD khoảng cách khoảng trắng á, Windows, Enter một cái nha, Enter một cái.
Đó, lúc này là cái thư mục hiện hành, cái con trỏ nó đang nhảy nè, chớp á, nó đang thư mục hiện hành của mình là D2.Windows. Thì bây giờ mình sẽ coi cái nội dung trong cái thư mục Windows là gì á, thì mình đánh cái lệnh dir nha các bạn. Cái lệnh dir là cái lệnh nó liệt kê ra tất cả những cái thư mục trong cái thư mục hiện hành. Đó, khi mình đánh cái lệnh dir thì nó list ra ở trong cái thư mục Windows nè, nó có tất cả những cái thư mục chứa trong cái ổ đĩa D thư mục Windows nè. Các bạn thấy không? Toàn bộ những cái file cài đặt Win nè. Bạn thấy chú ý cái file setup.exe. Đó. File setup.exe nha. Bây giờ mình đánh cái lệnh là mình đánh trực tiếp tên là setup.exe. Đánh vô luôn nha các bạn, đánh trực tiếp cái tên là setup.exe. Đó, các bạn gõ cái lệnh này, các bạn enter một cái nó sẽ ra cái cửa sổ cài đặt Win nha. Đó, thì mình đánh cái lệnh là setup.exe, nó sẽ hiện lên cái bảng là Windows Setup. Rồi bây giờ mình tiến hành mình cài đặt Win nha các bạn, cài đặt bình thường nha các bạn. Đó, cài đặt bình thường nha. I don't have product key. Đó, các bạn, nó hiện lên nhiều cái phiên bản Windows đó. Bạn chọn cái phiên bản để mình cài đặt nha. Ở đây mình chọn Win 10 Pro nha các bạn. Tùy theo các bạn thích phiên bản nào thì các bạn click vào, các bạn chọn nha. I accept, chấp nhận đó, next. Rồi chọn custom nha các bạn, chọn custom ở dưới. Custom là tùy chọn á. Đó, bạn thấy nó hiện lên hai cái phân vùng ổ C và ổ D. Ổ D thì chứa cái thư mục cài Win rồi, chứa cái suột cài Win. Cho nên mình chọn cái ổ ở trên nha các bạn, nó là ổ C để cài Win đó. Chọn vào. Đó. Trường hợp ở trên là Legacy cho nên nó hiện hai phân vùng thôi. Còn ở dưới là UEFI nè, bạn thấy trường hợp này là UEFI nè, nó sẽ có 3 phân vùng nha. System, MSR và cái thư mục cài Win là Primary á. Đó, nó sẽ có 3 phân vùng nha các bạn, chú ý nha. Bạn chọn cái ổ để cài Win, các bạn format xong rồi các bạn next là nó sẽ copy Windows, nó cài đặt vào trong cái phân vùng đó nha. Đó, trường hợp này là UEFI nha các bạn. Đó, nó khác ở chỗ Legacy là nó có 3 phân vùng là System, MSR và cái phân vùng để cài Win. Trở lại cái Legacy nha, nó sẽ chỉ có 2 phân vùng thôi. Mình chọn cái phân vùng ổ C để mình cài Win. Khi các bạn click vào ổ C 70GB nè, các bạn format. Đó, format nó sẽ dọn sạch sẽ cái ổ C nha các bạn. Nó xóa những cái file Windows cũ á, những cái file trên ổ C nó xóa sạch sẽ hết. Định dạng lại, nó format là bản Win mình nó sẽ sạch nha các bạn. Đó, nó bắt đầu khi mình format, mình next, nó bắt đầu nó copy toàn bộ những cái file nó cài đặt, tiến trình cài đặt Win á, nó sẽ bắt đầu cài vào trong cái ổ đĩa mà mình đã chọn nha các bạn. Đó, cái phần này thì nó cài khoảng 15 đến 20 phút, mình lướt qua thôi nha các bạn. Mình lướt qua nhanh cái phần này nha. Chú ý nha, cái này mình hướng dẫn các bạn là cài trên 2 chuẩn luôn, Legacy và UEFI, không phân biệt chuẩn nào hết nha, chuẩn nào cài cũng được nha các bạn. Quan trọng là các bạn chọn chính xác cái phân vùng để cài đó, tức là ổ C đó. Ở chế độ Legacy thì nó chỉ có 2 phân vùng thôi, phân vùng ổ C và ổ D. Ổ D nó lưu cái file mình tải về, file suột á, mình chọn chính xác cái ổ C, mình format nó, mình copy file và mình cài đặt Win bình thường nha các bạn. Còn ở chế độ UEFI thì nó sẽ có 3 phân vùng. Phân vùng nó chia làm 3 phân vùng M System, phân vùng thứ hai là MSR và phân vùng thứ ba là để cài Win á, Primary á. Các bạn chọn cái phân vùng thứ ba để các bạn format, các bạn cài Win lên phân vùng đó nha. Tới đây thì các bạn theo cái hướng dẫn từng bước á, các bạn cài Win nha. Đó,
nó load, nó cài đặt những cái setting, rồi nó kêu mình đặt cái tên cho cái PC vân vân. Thì mình theo hướng dẫn từng bước á, mình làm nha các bạn. Phần này nó rất là đơn giản, mình lướt nhanh qua cái phần này nha. Đó, những cái option cho mình cài đó, mình thích thì mình cài, còn mình không thích thì mình check vô mình bỏ. Đó, những cái này nó hỏi mình cài không, mình không cài thì mình skip nha các bạn. Skip là bỏ qua nha. Not now cũng bỏ qua luôn nha. Chọn not now nha các bạn. Đó, nó bắt đầu nó chào mình rồi đó, nó vào trong Win rồi nha. Ở phần này mình cắt bớt nó khoảng 20 phút đó nha các bạn, mình cắt bớt cho nó nhanh nha các bạn. Đó, bây giờ nó vào Win rồi, các bạn thấy trên desktop đó, nó trống, nó không có gì á. Mình vào trong cái phần thêm á, vào trong desktop icon á, mình check vô những cái My Computer Network vân vân thì nó sẽ hiện ra ngoài desktop nha các bạn. Thì sau khi cài Win á, cái phần quan trọng á, các bạn xác định nó các bạn cài những cái phần mềm thì cái đó bắt buộc là mình tải về mình cài, hoặc mình có những cái suột mình cài. Cái quan trọng rất là quan trọng đó là cái vấn đề driver nha các bạn. Driver rất là quan trọng. Các bạn kiểm tra coi cái phần internet á, nó đã kết nối internet hay chưa. Nếu đã nó kết nối internet rồi á, thì các bạn vào á, bạn kiểm tra cái phần cứng nha. Trong cái phần device manager á, bạn lít vào My Computer, vào phần manage, vào device manager. Những cái phần nào mà nó chưa có nhận driver á, bạn lít phải vào update driver nha các bạn. Đó, update được thì update, còn trường hợp mà không update được á, các bạn dùng phần mềm nha. Ở đây mình sẽ hướng dẫn các bạn một phần mềm cơ bản để cài driver. Đó là Driver Booster nha các bạn. Driver Booster, phần mềm cơ bản. Nó có rất nhiều cái phần mềm để mình giải quyết cái driver. Thì ở đây mình hướng dẫn cho các bạn, mình giới thiệu các bạn một cái phần mềm cơ bản để cài cái driver, đó là Driver Booster nha. Đó, các bạn tải cái phiên bản Driver Booster. Ở đây mình tải phiên bản Driver Booster 8 chấm nha. Đó, nó tải về nha các bạn. Ngoài đường nó đang ồn quá các bạn, mình cố gắng mình cái âm thanh tốt nhất cho các bạn nha. Rất là ồn nha các bạn. Đó, sau khi tải cái Driver Booster về á, mình tiến hành mình cài đặt vào trong máy. Nó hiện lên, nó list lên tất cả những cái phần cứng nè, bạn list vào update. Đó, làm theo hướng dẫn update, nó bắt đầu nó download những cái driver đó về và nó tiến hành nó cài đặt vào trong cái máy tính nha. Trường hợp mà các bạn cài cái driver booster này mà nó thiếu driver nữa, có những cái máy cái phần cứng á, nó khó chịu á, các bạn vào ngay chính cái trang của cái nhà sản xuất á, các bạn tải về nha các bạn. Đó, trường hợp mà các bạn gặp khó khăn á, các bạn cứ comment mình ở dưới bình luận, các bạn cứ đưa cho mình cái comment, đưa cho cái model của máy. Đó, mình sẽ gửi cái link, mình sẽ giúp các bạn tìm cái link để tải cái driver nha. Nếu các bạn không có giải quyết được cái driver á, một cái PC mà cài đủ driver thì nó mới hoạt động trơn tru, nó phải hết công suất nha các bạn. Đó, thì mình đã hướng dẫn các bạn cách cài Win trực tiếp từ ổ cứng, không cần phải dùng USB nha, cho tất cả các chuẩn UEFI và Legacy nha các bạn. Hy vọng có thể giúp ích được tất cả các bạn. Cảm ơn tất cả các bạn đã theo dõi video. Nếu thấy video hữu ích, nhớ bấm like và đăng ký kênh ủng hộ mình nhé. Cảm ơn tất cả các bạn đã theo dõi video. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại. Thank you.